cổ động viên Lào thừa nhận sự thật phũ phàng sau trận thua đậm tuyển Việt Nam. Chia sẻ sau trận, nhiều cổ động viên Lào đã thừa nhận sự thật phũ phàng sau thất bại trước đội tuyển Việt Nam ở AFF Cup 2022. Đội tuyển Việt Nam đã khiến người hâm mộ đứt lòng khi giành chiến thắng ấn tượng 6-0 trước Lào ở lượt trận ra quân AFF Cup 2022. Qua đó có được ngôi đầu bảng B và nhận về nhiều lời khen từ giới chuyên môn. Chiến thắng này cũng nối dài mạch thắng của tuyển Việt Nam trước Lào ở sân chơi khu vực khi trong hơn 10 năm qua, các chiến binh áo đỏ thường xuyên giành chiến thắng trước đội bóng tới từ xứ Chợ Trôi trong những lần đối đầu. Chia sẻ sau trận, nhiều cổ động viên Lào đã thừa nhận sự thật phũ phàng trên trang mạng xã hội của Liên đoàn bóng đá Lào (LFF). Cổ động viên Bandit Kham Suk thừa nhận thất bại trước tuyển Việt Nam là điều không quá bất ngờ, unexpected như mong đợi. Tài khoản GRNI phát thị cho rằng cầu thủ của chúng ta tốt, thất bại không có gì đáng xấu hổ cả. Cầu thủ của chúng ta chỉ chưa đủ giỏi để đương đầu với họ, đội tuyển Việt Nam. Sau trận đấu, ban tổ chức AFF Cup 2022 gọi màn trình diễn của Hùng Dũng trong trận gặp Lào là mẫu mực. Anh là chủ nhân của bàn thắng thứ hai của tuyển Việt Nam sau cú đặt lồng tỉnh táo trong vùng cấm. Hùng Dũng có bàn thắng đầu tiên cho tuyển Việt Nam sau 25 lần ra sân. Ngoài ra, anh còn thực hiện 3 đường chuyền tạo cơ hội cho đồng đội, nhiều nhất đội bằng Hồ Tấn Tài. Sau lượt đấu đầu tiên, tuyển Việt Nam chiếm ngôi đầu bảng B với 3 điểm. Bằng Malaysia nhưng thầy trò huấn luyện viên bắt xếp trên giờ nhỉnh hơn hiệu số bàn thắng bài +6 so với +1. Sau trận đấu trên đất Lào, đội tuyển Việt Nam sẽ về nước và sẽ có khoảng thời gian gần một tuần chuẩn bị cho trận gặp Malaysia. Trong khi đó, Malaysia sẽ có trận thứ hai vòng bảng gặp Lào vào ngày 24 tháng 12, sau đó sẽ tới sân Mỹ Đình làm khách của tuyển Việt Nam. Malaysia chỉ chuẩn bị 2 ngày cho trận đấu với đội tuyển Việt Nam. Đội tuyển Malaysia chỉ đến Hà Nội vào trưa ngày 25 tháng 12, 2 ngày trước cuộc đối đầu với đội tuyển Việt Nam trên sân Mỹ Đình. Cụ thể, theo thông tin từ Liên đoàn bóng đá Việt Nam (VFF), đội tuyển Malaysia sẽ đặt chân tới Hà Nội vào 12 giờ trưa ngày 25 tháng 12. Nếu trừ thời gian di chuyển và nghỉ ngơi, đội bóng của huấn luyện viên Kim Bang còn chỉ có hơn một ngày để chuẩn bị cho trận đấu trên sân Mỹ Đình với đội tuyển Việt Nam tối ngày 27 tháng 12. Thực tế, Malaysia không thể di chuyển sớm đến Hà Nội do ngày 24 tháng 12, họ còn trận đấu với Lào. Ở lượt ra quân, Malaysia đã khá vất vả để vượt qua Myanmar với tỷ số tối thiểu 1-0. Kết quả này không hoàn toàn thỏa mãn với hâm mộ Malaysia. Trong bối cảnh đội bóng của ông Kim cùng hướng tới mục tiêu vô địch, được biết theo quy định, các đội khách sẽ có một buổi tập trên sân chính trước ngày diễn ra trận đấu. Tuy nhiên, có thể VFF sẽ bố trí để Malaysia được tập 2 buổi. Chuẩn bị cho AFF Cup 2022, sân Mỹ Đình hiện cũng đang chỉnh trang, chuẩn bị để đảm bảo chất lượng. Trước thềm AFF Cup 2022, Malaysia thay đổi lực lượng khá nhiều. Một số trụ cột vắng mặt, tuy nhiên ông Kim Bangkon đã bổ sung nhiều ngoại binh và các gương mặt trẻ. Đây được xác định vẫn là đối thủ lớn nhất cạnh tranh vị trí nhất bảng B với đội tuyển Việt Nam. Liên quan đội tuyển Việt Nam, 19 giờ 45 phút hôm nay, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ lên đường về nước sau trận thắng Lào 6-0. Đội sẽ có mặt tại Nội Bài khoảng hơn 21 giờ tối nay. Trưa nay, các cầu thủ dự bị và những người chưa ra sân ở trận Lào vẫn tập luyện bình thường. 2 trường hợp gặp chấn thương nhẹ là tiền vệ Nguyễn Quang Hải và Nguyễn Phong Hùng chưa được cho kiểm tra sức khỏe. Thông tin từ VFF cho biết Quang Hải chỉ bị quá tải cơ, đủ khả năng ra sân ở trận gặp Malaysia. VFF bác tin đồn về người thay thế huấn luyện viên Park Hang-seo. Chiều ngày 22 tháng 12, Liên đoàn bóng đá Việt Nam (VFF) đã lên tiếng bác bỏ tin đồn đang đàm phán với huấn luyện viên Philippe Chausier để thay thế huấn luyện viên Park Hang-seo dẫn dắt đội tuyển Việt Nam. Chiến lược gia người Pháp là một gương mặt quen thuộc với bóng đá Việt Nam, ông đồng thời cũng là người có bề dày thành tích trong công việc huấn luyện. Huấn luyện viên Philippe Chausier từng dẫn dắt đội tuyển Nhật Bản tham dự World Cup 2002. Ông còn là huấn luyện viên hay nhất châu Á năm 2000 sau khi giúp đội tuyển xứ sở mặt trời mọc vô địch ASEAN Cup. Huấn luyện viên Philippe Chausier được mời đến giữ chức vụ giám đốc kỹ thuật của Trung tâm Đào tạo trẻ PVF vào năm 2018. Sau đó, ông kiêm nhiệm huấn luyện viên trưởng của đội tuyển U18, U19 Việt Nam. Tuy nhiên đến năm 2021, huấn luyện viên Philippe Chausier đã chia tay Việt Nam vào năm ngoái. Ngoài huấn luyện viên Philippe Chausier, thì một loạt ứng viên khác để thay thế vị trí mà huấn luyện viên Park Hang-seo để lại sau AFF Cup 2022 cũng được đề cập nhiều trong thời gian qua. Đơn cử như huấn luyện viên Lee Sang-jin, trợ lý số 1 của ông Park 5 năm qua, hay huấn luyện viên Gong Oh-kyun, người học trò được ông Park tiến cử cho U23 Việt Nam. Ngoài ra, huấn luyện viên Kia Chi-sak của Hoàng Anh Gia Lai cũng là một ứng viên. Hợp đồng hiện tại của Zico Thái và đội bóng phố núi cũng sắp đáo hạn. Trước đó có thông tin cho biết, VFF đã nhận được hồ sơ của huấn luyện viên Mark Wilmot, cựu thuyền trưởng đội tuyển Bỉ. Ngoài ra còn có cựu vô địch cúp C1 Robert Prozinecki hay cựu huấn luyện viên trưởng đội tuyển Iran Dragan Skocic. Trong số này, ông Robert Prozinecki là học trò cũ của huấn luyện viên Petrovic, người từng dẫn dắt câu lạc bộ Thanh Hóa, còn ông Dragan Skocic là người giúp đội tuyển Iran giành vé dự World Cup 2022. Huấn luyện viên Park Hang-seo đã đưa ra quyết định chia tay bóng đá Việt Nam vào tháng 1 năm 2023. Ngay sau giải vô địch Đông Nam Á AFF Cup 2022, người kế nhiệm chiến lược gia Hàn Quốc chắc chắn cần phải duy trì và phát huy những gì mà huấn luyện viên Park Hang-seo đã làm được với bóng đá Việt Nam trong thời gian qua. Hà Lào 6-0,
tuyển Việt Nam lập kỷ lục thắng đậm nhất dưới thời huấn luyện viên Park. Chiến thắng 6-0 trước đội tuyển Lào không chỉ giúp Việt Nam có khởi đầu thuận lợi ở AFF Cup 2022, mà còn đánh dấu một cột mốc mới dưới thời huấn luyện viên Park Hang-seo. Đội tuyển Việt Nam đã thể hiện phong độ chói sáng khi giành chiến thắng với tỷ số 6-0 trước đội tuyển Lào trong trận ra quân giải AFF Cup 2022. Với kết quả này, đoàn quân của huấn luyện viên Park Hang-seo tạm thời vươn lên dẫn đầu bảng B AFF Cup 2022 với 3 điểm, bằng với Malaysia, nhưng hơn về hiệu số bàn thắng bại. Những người ghi bàn cho đội tuyển Việt Nam là Tiến Linh, Hùng Dũng, Tấn Tài, Văn Hậu, Văn Thanh và Văn Toàn. Việc nhiều cầu thủ ghi bàn cho thấy sức mạnh tấn công đáng nể của những chiến binh sao vàng. Với Văn Hậu và Hùng Dũng, đây là bàn thắng đầu tiên của hai cầu thủ này ở đội tuyển quốc gia. Trước đó, hai cái tên này thường ghi bàn trong màu áo các đội trẻ hoặc đội U23-3. Chiến thắng 6-0 trước đội tuyển Lào là chiến thắng đậm nhất của đội tuyển quốc gia Việt Nam trong 8 năm qua, và cũng là thắng lợi với cách biệt lớn nhất dưới thời huấn luyện viên Park Hang-seo. Bên cạnh đó, chiến thắng này cũng đánh dấu chuỗi trận giữ sạch lưới dài nhất của đội tuyển quốc gia Việt Nam. Cụ thể, Việt Nam đã có 5 trận liên tiếp giữ sạch lưới khi lần lượt giành chiến thắng trước Afghanistan 2-0, Singapore 4-0, Ấn Độ 3-0, Philippines 1-0 và Lào 6-0 chỉ trong vòng nửa năm qua. Những cột mốc này cho thấy đội tuyển Việt Nam đang có điểm rơi phong độ rất tốt ở cả hàng tấn công lẫn hàng phòng ngự cho mục tiêu vô địch AFF Cup 2022. Tuy nhiên, điều lo ngại duy nhất sau trận ra quân chính là tình hình chấn thương của tiền vệ Quang Hải. Ngôi sao mang số áo 19 chỉ thi đấu 31 phút rồi phải rời sân. Báo Hàn nói về vũ điệu cuối cùng của thầy Park tại AFF Cup 2022. Truyền thông Hàn Quốc quan tâm và dõi theo giải đấu cuối cùng của huấn luyện viên Park Hang-seo cùng tuyển Việt Nam tại AFF Cup 2022. Với chiến thắng to 6-0 Lào ngày ra quân, ông Park cùng tuyển Việt Nam đã có khởi đầu suôn sẻ tại AFF Cup 2022 với thắng lợi cách biệt 6-0 Lào. Với kết quả này, Việt Nam tạm dẫn đầu bảng B do hơn hiệu số so với Malaysia cũng thắng nhưng với tỷ số 1-0 trước Myanmar, Ma túy đưa tin. Tờ này viết thêm, với huấn luyện viên Park Hang-seo, AFF Cup 2022 là vũ điệu cuối cùng của ông cùng tuyển Việt Nam. Kể từ khi bén duyên vào 2017, hợp đồng của ông với bóng đá Việt Nam sẽ hết hạn vào ngày 31 tháng 1 năm sau. Ông Park đã quyết định không gia hạn hợp đồng với Liên đoàn bóng đá Việt Nam vì thấy đã đến lúc dừng lại và tuyển Việt Nam cũng nên có sự thay đổi. Ông được mệnh danh là Hit Đinh Việt Nam, là người đã nâng tầm bóng đá Việt Nam và thay đổi lịch sử trong 5 năm đảm trách công việc. Có thể kể đến các thành tích ông Park đạt được cùng bóng đá Việt Nam như Á quân U23 châu Á, vào bán kết ASEAN, tứ kết ASEAN Cup, vô địch AFF Cup, vô địch bóng đá Nam SEA Games 2 kỳ liên tiếp, lọt vào vòng loại thứ 3 World Cup 2022 khu vực châu Á. CBS cũng thêm thông tin đến cho bạn đọc của mình, huấn luyện viên Park Hang-seo là người đã mở ra chương mới cho bóng đá Việt Nam bằng phép thuật của ông. Nhưng sắp tới ông lựa chọn chia tay sau 5 năm gắn bó với nơi đây. Ở trận ra quân bảng B AFF Cup 2022, Việt Nam dễ dàng thắng Lào 6-0 lần lượt do công của Tiến Linh, Hùng Dũng, Hồ Tấn Tài, Văn Hậu, Văn Toàn, Văn Thành. Việt Nam sẽ gặp Malaysia, đội cũng thắng ra quân 1-0 Myanmar vào ngày 27 tháng 12 tại Mỹ Đình. Trong khi đó, khi cập nhật diễn biến về trận ra quân AFF Cup 2022 của tuyển Việt Nam 6-0 Lào, Chosun không quên nhắc lời những lời đầy cảm xúc của huấn luyện viên Park Hang-seo, người sẽ chia tay đội sau giải đấu. Tôi đã sống một cuộc đời bóng đá không hối tiếc ở Việt Nam. Tôi trải qua những ngày đầy hạnh phúc, đáng nhớ khi nhận được rất nhiều sự yêu quý của người hâm mộ bóng đá Việt Nam. Ở giải đấu cuối cùng với tuyển Việt Nam, huấn luyện viên Park Hang-seo đặt mục tiêu giành kết quả cao nhất. Bản thân các cầu thủ cũng muốn nỗ lực hết mình để có quà, chiếc cúp vô địch để tặng người thầy họ rất yêu quý và kính trọng. Quang Hải phải vào viện để xác định chấn thương. Có tên trong đội hình xuất phát của tuyển Việt Nam nhưng tiền vệ Nguyễn Quang Hải chỉ thi đấu khoảng hơn 30 phút trong trận ra quân AFF Cup 2022 chạm trắng. Tuyển Lào hôm ngày 21 tháng 12, trở về từ Pháp, Nguyễn Quang Hải không có sự chuẩn bị tốt nhất cho AFF Cup 2022 khi hồi quân muộn, và chỉ có vài ngày tập luyện cùng đội tuyển Việt Nam. Dù chưa có được thể trạng tốt nhất, ngôi sao đang thi đấu tại League 2 vẫn được huấn luyện viên Park Hang-seo tung vào đội hình xuất phát trận chạm trán chủ nhà Lào. Không tạo nhiều ấn tượng trong những phút có mặt trên sân, Quang Hải còn dính chấn thương cơ đùi trái và phải rời sân ở phút 34, được thay bằng Nguyễn Văn Quyết. Sau đó, tiền vệ 25 tuổi này được các bác sĩ sơ cứu trước khi đến bệnh viện tại Viên Chăn, chụp MRI hôm ngày 22 tháng 12 để xác định mức độ chấn thương. Nguyễn Quang Hải là cầu thủ được định giá cao nhất ở AFF Cup kỳ này với giá trị chuyển nhượng lên đến 400.000 euro, nhưng thời gian qua không có nhiều cơ hội thi đấu. Chấn thương của tuyển thủ Việt Nam khiến ban huấn luyện lo lắng bởi anh là mắt xích quan trọng trong đấu pháp chiến thuật của huấn luyện viên Park Hang-seo. Dự kiến, kết quả chụp chiếu và thăm khám chấn thương của Quang Hải sẽ có vào đầu giờ trưa ngày 22 tháng 12. Huấn luyện viên Park Hang-seo cần sớm lên phương án thay thế Quang Hải phòng trường hợp cầu thủ này không thể tiếp tục thi đấu ở những vòng quyết định.
Trước đó, Hải còn từng gặp chấn thương tương tự ở SEA Games 2019 tại Philippines và phải nghỉ thi đấu đến trận chung kết. Hé lộ màn cá cược siêu yêu của Tấn Tài trước trận gặp tuyển Lào. Tiến Linh và Tấn Tài đã có những chia sẻ sau chiến thắng ấn tượng trước Lào ở lượt trận ra quân AFF Cup 2022. Lượt trận mở màn AFF Cup, tuyển Việt Nam có chiến thắng đậm 6-0 trước chủ nhà Lào. Qua đó tạm vươn lên dẫn đầu bảng B và có cơ hội lớn góp mặt ở vòng bán kết giải đấu năm nay. Trận thắng 6-0 trước Lào cũng đánh dấu lần thứ 5 liên tiếp tuyển Việt Nam giữ sạch lưới khi đối đầu một đội tuyển quốc gia. Trước đó, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo thắng Philippines 1-0, Ấn Độ thắng 3-0, Singapore thắng 4-0 và Afghanistan thắng 2-0. Chuỗi trận thắng của tuyển Việt Nam cũng nâng lên thành con số 6. Lần gần nhất thầy trò huấn luyện viên Park không thắng là ở trận gặp Nhật Bản tại vòng loại thứ 3 World Cup 2022, hòa 1-1. Chia sẻ sau trận đấu với đội tuyển Lào, tiền đạo Tiến Linh bày tỏ niềm vui khi toàn đội bảo toàn được lực lượng, bàn thắng sớm đã giúp đội chơi thanh thoát hơn. Hôm nay đội bóng đã chơi rất nỗ lực và được đền đáp rất xứng đáng, khi có 6 bàn thắng được ghi trên sân khách và bảo toàn được lực lượng cho trận sau. Đội sẽ được nghỉ 5 ngày trước khi chạm trán với một Malaysia rất khó khăn. Hy vọng trong trận đấu tới đội tuyển Việt Nam sẽ giữ được phong độ để có điểm số tốt trước Malaysia. Trong khi đó, hậu vệ Hồ Tấn Tài nghẹn ngào, bàn thắng này em dành trọn cho bà em. Chia sẻ sau trận về màn ăn mừng bàn thắng ghi được trong trận đấu với Lào, Hồ Tấn Tài cho biết, hôm nay em với anh Ghi có cá cược vui với nhau. Em nói là em sẽ ghi bàn. Em làm được nên chạy về phía anh Ghi để chia vui. Bàn thắng này em muốn dành trọn cho người bà của em. Bà của hậu vệ Hồ Tấn Tài mới qua đời cách đây chưa lâu, vì thế anh có phần nghẹn ngào khi nhắc đến bà của mình. Sau lượt trận đầu tiên, đội tuyển Việt Nam được nghỉ tới gần một tuần do không phải thi đấu lượt thứ hai. Ở lượt trận tiếp theo, Quang Hải và các đồng đội so tài với Malaysia trên sân nhà.